trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Chương trình được sự tài trợ của nhãn hàng Kumagon, hết đau dạ dày, tận hưởng cuộc sống. Đến với chương trình có những phút giây lắng động, có những điều mà các bạn trẻ chia sẻ mình cũng bất ngờ quý vị. Đến với chương trình chúng ta luôn luôn cầu mong hai người sẽ hợp với nhau. Khi chia sẻ xong hai người sẽ cùng bấm nút hẹn hò với nhau. Vui hơn nữa nếu như các bạn ấy bấm nút hẹn hò xong, thời gian sau các bạn ấy gửi thiệp mời chúng tôi. Và ngày hôm nay chúng tôi cũng mong muốn điều đó quý vị nha. Mời quý vị đến với cặp đôi đầu tiên. Em có điều gì em không thích ở người bạn trai? Hói, hồ, bụng xệ, quá an phận. Mời bạn nam. Mời bạn nữ. Mời đi bạn. Rồi bây giờ ta giới thiệu về mình. Dạ, đầu tiên thì em xin chào anh Quyền Linh ạ, chị Cát Tường, chào bạn nữ và tất cả quý vị khán giả trong trường quay ạ. Em tên là Nguyễn Chí Quân, năm nay em 26 tuổi. Hiện tại thì em đang sinh sống và làm việc tại Bình Định. Từ Bình Định vào đây luôn? Dạ. Bình Định là ở chỗ nào? Dạ, em ở cuối Bình Định gần giáp ranh với Quảng Ngãi anh. Tam Quan đúng không? Dạ, gần Tam Quan, Bồng Sơn anh. Bồng Sơn. Dạ. Em đang làm công việc gì? Dạ, hiện tại thì em đang kinh doanh bên lĩnh vực văn phòng phẩm chị. Bạn từ Bình Định vào đây lâu chưa? Em mới vào lúc sáng ạ. Mới vào luôn? Dạ. Xong rồi mình hẹn hò, nếu được thì không được thì cũng về Bình Định đúng không? Dạ, 2 ngày nữa em về. 2 ngày nữa về. Dạ. Hy vọng rằng trong 2 ngày đó chúng ta có cơ hội để điều kiện để gặp gỡ người mà nếu chúng ta đồng ý bấm nút. Dạ. Rồi bây giờ mình cứ nghe bạn nữ giới thiệu cái đã. Dạ. Mời em. Em chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh, chào quý vị khán giả và chào anh cùng tham gia. Em tên là Huỳnh Thị Hoàng Mai, năm nay 27 tuổi, quê em ở Bến Tre. Hiện tại em đang làm nhân viên quản lý đơn hàng về thời trang, làm ở quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh. Bạn trai ở Bình Định vậy xa quá, em có ngại không? Dạ, dự định của em là khoảng tháng 9 năm nay là em cũng vào Sài Gòn em ở chị. Nên lúc mà có đăng ký thì em cũng muốn bạn nữ của em cũng muốn làm ở gần đây. Có nghĩa là tương lai gần là mình sẽ chuyển vào trong Sài Gòn mình làm việc và sinh sống đúng không? Sao bạn ơi, tôi nói Bình Định với Sài Gòn không có xa đâu. Dạ. Nên là bạn gái mình ở Bình Định nè, mình ở Tiền Giang cũng xa đấy chứ bộ. Dạ. Nhưng cuối cùng về Sài Gòn sống đó. Dạ. Đừng lo ha. Bạn gái hãy giới thiệu một chút xíu cho mình đi em, điểm mạnh điểm yếu của em. Dạ, về điểm mạnh của em thì thích quan tâm chăm sóc mọi người. Đặc biệt là em rất là chu đáo. Thường là đi đâu làm việc gì thì em hay chuẩn bị hoặc là tổ chức một cái gì đó để cho mọi người cảm thấy vui vẻ, và rất là thích nấu ăn, thích thể thao và yêu thiên nhiên, đặc biệt là mưa và cây. Mời bạn nam. Dạ, ưu điểm của em thì em thích chơi thể thao. Em cũng một phần là thích nấu ăn mà cũng biết vài món thôi. Cũng thích bơi và cũng có lãng mạn. Hai bạn đều lãng mạn, đều rất thích ngắm mưa. Nếu trời nắng thì hai bạn sẽ không vui. Thì mình ngắm nắng. Phải gì? Ngắm nắng cũng lãng mạn vậy. Tình trường đi bạn trai. Thì em đã qua 2 mối tình rồi ạ. Một mối tình thì những năm đầu của sinh viên. Mối tình thứ hai là mối tình vào những năm là em cuối đại học với cái năm đầu tiên em đi làm. Thì mối tình đó thì mối tình đối với em là sâu sắc nhất. Mấy năm? Dạ 2 năm. Tại sao chia tay? Dạ cũng một phần lúc đó thì em cũng chưa được suy nghĩ kỹ cho lắm nên nhiều khi em thiếu lúc đó trong đó. Thế là lúc đó còn trẻ ha. Dạ. Hy vọng lần này mình sẽ quyết đoán nhiều hơn. Dạ. Bạn gái thì sao? Mình có bao nhiêu mối tình rồi em? Dạ, tính hiện tại thì em có 2 mối tình. Rồi. Mối tình thứ nhất là hồi học trò. Mối tình thứ hai là khi em mới ra trường. Kéo dài được bao lâu? Dạ được 1 năm ạ. Tại sao lại chia tay? Một phần cũng vì công việc và cảm thấy không hợp nhau ạ. Bây giờ mình mong muốn tìm một người bạn trai như thế nào? Dạ, chín chắn, tự chủ, nói ít, làm nhiều, biết nhìn xa. Đặc biệt là thích thể thao hoặc là yêu thiên nhiên như em thì càng tốt. Ngoại hình thì em thích một người cao ráo, có thể cao từ 1m7 trở lên. Phong cách thì đơn giản thôi. Một cái list cũng rất là dài, đầy đủ ha. Bạn trai sau khi nghe xong cái tiêu chuẩn của bạn gái đưa ra thì bạn cảm nhận như thế nào? Mình thấy mình có đáp ứng được cái tiêu chí đó không? Thấy trong số các cái tiêu chí bạn nữ thì em cũng đáp ứng được rất là nhiều. Chỉ có chiều cao là em thiếu à. Dạ. Không đến nổi đâu. Bạn cũng khá cao đấy. Rồi còn mình muốn tìm một người yêu lý tưởng như thế nào? Đầu tiên về ngoại hình thì em thích bạn gái là cao khoảng 1m55 trở lên, da trắng và tóc dài. Da đen tóc dài được không? Thì đó là mình thích hơn, còn khi mà mình gặp cảm giác của mình. Rồi còn gì nữa? Còn về tính cách thì em thích bạn gái là mạnh mẽ và cá tính, cũng có xíu lãng mạn giống em. Và đặc biệt là em thích bạn gái là thích chó. Hả? Thích nuôi chó chị. Bạn gái thích chó. Có cái điều gì em không thích ở người bạn gái không? Dạ, ở bạn gái thì em không thích là thứ nhất là bạn gái nóng tính ạ. Thứ hai là còn quá ham chơi.
Còn em có điều gì em không thích ở người bạn trai? Dạ, hói, hồ, bụng phệ, quá an phận. Hút thuốc thì cũng ít thôi, và uống rượu thì có thể tự chủ được. Không hói, không hô, không bụng phệ thôi đúng không? Không hút thuốc luôn hả? Ít thôi chị. Tại vì mai mốt có gia đình thì về nhà hút thuốc có hại cho em với lại con cái á. Mình muốn sanh mấy đứa con? Dạ 2 là đẹp rồi chị. 2 là đẹp. Rồi để chị coi các tiêu chí của em như thế nào nha. Dạ chị ạ. Mừng quá. Không hỏi, không hô, không bụng phệ. Em cao mét mấy? Dạ em cao 1m68 chị. 1m68. Em có biết nguyên nhân tại sao mà mình tới giờ phút này mình chưa tìm được bạn gái không? Cái môi trường làm việc của em thì rất là ít nữ. Cũng một phần vì em nuôi nhiều cún chó nhà chị, nên thời gian đi làm về là em chơi với tụi nó là nhiều. Rồi bây giờ có bạn gái rồi Đó sao? là lúc mình chưa có bạn gái chị. Bây Thì giờ... mình mới dạy có bạn gái rồi thì mình dành thời gian cho bạn gái nhiều. Bỏ tụi nó cho ai? Thì mình cũng chia sẻ ra mình chăm sóc chị. Dạ. Nếu mà được thì bao giờ em tiến tới hôn nhân được? Dạ, theo ý muốn của em là khoảng cuối năm sau ạ. Mình đã chuẩn bị gì cho hôn nhân chưa? Dạ, về tự em thì em có thể chuẩn bị được 1/3 đám cưới rồi ạ. Thời gian giờ tới cuối năm sau thì em cố gắng thêm ạ. Mình có lập kế hoạch cho mình sẵn hết trơn rồi đúng không? Nhưng mà em có tính vào đây làm gì chưa? Dạ, hiện tại thì cái kế hoạch của em là em cũng muốn mở cái siêu thị mini nhỏ. Wow. Có vị trí mở siêu thị mini nhỏ chưa? Dạ, dạ có, tức là không, đất đấy là cũng thuê lại của người quen. Tức là cùng thuê rồi. Dạ. Ồ, vậy tốt rồi. Chúc mừng em cố gắng kinh doanh thành công nha. Dạ. Có điều yêu cầu gì ở phía nhà gái nữa không? Có mẫu người lý tưởng gì không? Em thích cái sự dễ thương của Tâm Tuyết đó chị. Tâm Tích hả? Dạ. Tâm Tiết hay Tôm Tiết? Anh lên là anh chỉ thích Tôm Tích thôi. Anh thích Tôm Tiết thôi. Tôm Tiết ăn ngon lắm. Thôi được rồi, đó là mơ ước thôi. Nhưng mà vấn đề là mình gặp nhau mình sẽ cảm nhận ha. Xin chào em. Bên kia cũng lãng mạn, bên đây cũng lãng mạn. Nhưng mà lãng mạn nhiều quá, đôi khi nó mơ mộng nhiều quá cũng không tốt. Dạ không sao đâu anh, tại vì em có lãng mạn nhưng mà em cũng rất là thực tế, có thể kìm lại được. Thí dụ như em thích bạn trai bên kia lãng mạn, rồi bạn lãng mạn quá, rồi một chút bay bổng với người khác thì sao? Sao nói chuyện lại với nhau à? Anh nghĩ rằng một người lãng mạn đỡ 2 người lãng mạn, rồi nhiều khi quá nó cũng hơi lãng lãng á. Em nghĩ có thể cân bằng được. Có đồng ý về bán siêu thị với ảnh không? Hơi hướng của em thì sau này cũng muốn làm kinh doanh, em có thể hỗ trợ được. Nhưng mà anh hỏi câu này nó cũng hơi ấy, nhưng mà phải hỏi thôi. Tại sao con gái cứ không thích là hói với lại bụng phệ này kia, là nói này kia là sao? 2 điểm đó thì nó không nằm trong cái đẹp, nên là mình cũng hơi chia nó ra một xíu. Em nói vậy sai. Anh thấy rằng rất nhiều người đẹp, rất nhiều người rất đẹp, rất đẹp, lấy chồng là hói và bụng hơi phệ. Cái đó là có điểm khác bù trừ lại. Cũng chưa chắc có điểm khác bù trừ, có khi tình yêu thì sao? Phải không? Giống như anh Quyền Linh thì có cái duyên thì sẽ có người khác. Không, anh thì cũng hói đó, cũng bụng phệ đó. Ha? Thôi nghe nhắc tới anh Quyền Linh đi về. Hôm nay mình có đi với ai đi theo ủng hộ mình không em? Dạ có, em đi với 2 người bạn thân ạ. Rồi chào bạn. Dạ chào chị Cát Tường và anh Quyền Linh. Em tên là Trinh, là bạn thân với Mai. Mai là một người khá là tình cảm, sống rất là tình cảm và chân thành với tất cả mọi người. Về bạn trai ngày hôm nay, nói chung là hiền, dễ thương, cũng có định hướng về tương lai, có cái suy nghĩ cầu tiến. Thì đó là một ưu điểm mà em nghĩ là hợp với Mai. Là tốt rồi ha. Trai đi với ai? Dạ, em đi với người bạn thân của em thời cấp 3. Em chào chị Cát Tường, em chào anh Quyền Linh. Em chào mọi người. Em là bạn của Quân. Em có theo dõi nãy giờ, thấy bạn nữ, hai bạn có vẻ rất là hợp nhau. Bạn nữ lại rất là xinh. Thì em nghĩ là hai bạn nên cho nhau cơ hội để tìm hiểu. Cảm ơn em. Cảm ơn bạn. Rồi, bây giờ là mình gặp nhau để giao lưu với nhau nha, tìm hiểu nhau nha. Kéo màn lên. Chào anh ạ. Thấy lãng mạn chưa? Dạ. Đầu tiên gặp thì anh cũng có món quà tặng em. Dạ em cảm ơn. Em phụ khui ra luôn vậy hả? Ui luôn hả? Gì vậy? Dạ em cũng có món quà gửi tặng anh. Rồi, cảm ơn em. Dạ, một quyển sách, mong anh sẽ đọc và cảm nhận đó. Một người tặng hoa, một người tặng sách, 2 tâm hồn đồng điệu gặp nhau. Xin mời hai bạn trò chuyện. Anh nghĩ cái ấn tượng đầu tiên nó cũng quan trọng, nên lúc mà mới gặp thì em nghĩ về thấy anh như thế nào.
Em thấy có một ưu điểm là đeo kiến giống em là em thích rồi. Mấy sau này quen nhau và em muốn người chồng của em thì như thế nào ạ? Anh ấy phải là người có trách nhiệm, có sự quan tâm đến gia đình nhiều, phải biết nhìn xa để có thể là giúp gia đình của mình phát triển như thế nào, mà hai người phải làm thật sự yêu thương nhau, đồng cam cộng khổ. Lúc nãy lúc mà nghe em nói là một người rất là chu đáo và hay chuẩn bị kỹ những mọi thứ á, rất là thích. Vì anh cũng thích là đi chơi với người yêu hay đi phượt á, nhưng mà mỗi lúc đi thì không biết chuẩn bị gì hết. Anh có thể vì một người nào đó thay đổi thói quen của mình vì người đó được không? Tất nhiên rồi, thì dạy chứ một phần cũng dạy ra đó. Mai mốt lấy nhau về thì hai bạn ai sẽ là người quản lý kinh tế? Em nghĩ cái đó tất nhiên là bạn nữ chị. Do em thì em về kinh tế thì em giữ tiền không có được. Chuyện con cái mình tính như thế nào? Con thì em nghĩ càng đông càng vui, miễn sao mình có đủ khả năng lo cho con là được chị. Đúng rồi. Bây giờ cái buổi hẹn hò đầu tiên của hai bạn như thế nào? Hai bạn đều là những người lãng mạn. Em là có sự cân bằng giữa thực tế và lãng mạn, nên là không cần một gì quá cầu kỳ, lãng về một cách đơn giản là tốt nhất. Bản thân anh thì cũng lãng mạn ở những tức là muốn cái tình cảm nó nhiều hơn á, thì những lúc đó mình sẽ lãng mạn những cái lời hẹn đó, còn bình thường thì mình vẫn sống thực tế hơn. Bây giờ mỗi người sẽ nói một câu gì đó thật tình cảm, suy nghĩ gì người đối phương thế nào, mình mong muốn điều gì. Thì khi gặp thì cái cảm giác đầu tiên thì em cũng có thích bạn, nên sau chương trình thì em có thể muốn có thời gian là hai người tìm hiểu nhau kỹ hơn. Bạn gái? Em cũng rất là vui hôm nay được gặp anh, cũng có thích. Em mong là chúng ta sẽ dành cơ hội để tìm hiểu nhau nhiều hơn, và nếu có duyên thì sẽ tiến tới xa hơn. Đặt tay vào nút bấm đi. Cái duyên nó đã đến, vấn đề là cái nợ nó có hay không. Quyền quyết định là của các bạn. 1 2 3. Hết thời gian. Sai. Đúng rồi, nắm tay nhau đây hai bạn. Rồi. Đây là những chiếc vé xem phim của hệ thống Cùng Đạp Cinebox, 212 lý chiến thắng gửi tặng các bạn. Dạ, em cảm ơn ạ. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Đừng buông tay nha, có quà bao nhiêu cũng đừng buông tay. Gửi tặng hai bạn sản phẩm của nhà tài trợ Kumagon, hết đau dạ dày tận hưởng cuộc sống. Dạ, em cảm ơn chị. Và đây, quà tặng dành cho hai bạn là một suất chụp ảnh cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng tại Đà Nẵng hoặc thành phố Hồ Chí Minh, áp dụng tại tất cả các hệ thống của áo cưới Island nếu như hai bạn tiến tới hôn nhân. Dạ rồi, em cảm ơn chương trình ạ. Rồi, cố gắng nha hai bạn. Bạn trai thì sao? Em có mấy mối tình rồi? Mình đã có gia đình rồi, mà ly hôn được 5 năm rồi. Cái mối tình thứ hai thì em cũng yêu một người có đổ vỡ rồi, thì em cũng không ngại. Giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai. Xin mời. Mời bạn nam. Rồi, xin chào. Mời bạn nữ. Rồi, mời bạn giới thiệu về mình. Xin chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường và khán giả trong trường quay. Tên là Nguyễn Hùng Vĩ, 37 tuổi, quê quán Quảng Ngãi, tạm trú tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh. Nghề nghiệp của mình là xây dựng và buôn bán. Mời bạn gái. Em chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh, chào các quý vị khán giả và chào bạn cùng chơi. Em là Nguyễn Thanh Nhàn, 35 tuổi. Hiện tại thì em đang quản lý điều hành một doanh nghiệp vừa và nhỏ kinh doanh về shop hoa, các loại hoa tươi, hoa lụa cũng như là quán cà phê. Em ở Tân Bình. Tân Bình. Bạn gái bên kia, bạn đã trải qua mấy mối tình rồi? Dạ, em thưa anh là em trải qua 2 mối tình rồi. Tình đầu là 8 năm. 8 năm? Mối tình thứ hai là hơn 2 năm. Hơn 2 năm. Ủa sao quen nhau lâu vậy mà không tiến tới hôn nhân được vậy em? Bạn trai đầu tiên thì là thứ nhất là hoàn cảnh xa, và chúng em chia tay là do bạn đấy bắt cá 2-3 tay vậy đó. Tại ở xa nên là xa mặt cách lòng. Còn người bạn trai thứ hai? Do một số hiểu lầm thì ra là cũng chia tay. Vì theo bạn thì làm sao để mối tình thứ ba là mối tình gọi là cuối cùng luôn? Em nghĩ là thứ nhất là một phần nó cũng là cái duyên nữa anh ạ. Cái duyên với lại có lẽ nó chưa có tới, thành ra là chưa có được. Hy vọng lần này nếu mà được mối tình thì mình sẽ tiến tới hôn nhân luôn nhé. Không còn nhiều thời gian nhau. 10 năm, 2 mối tình. Bạn trai thì sao? Em có mấy mối tình rồi? Về mối tình thì nói chung là mình đã có gia đình rồi, mà ly hôn được 5 năm rồi.
Việc được có được 2 cháu. Cháu lớn được 8 tuổi, cháu nhỏ 7 tuổi, ở với mẹ. Ở đâu Đăng? Ở ngoài quê Quảng Ngãi á. Tức là ngoài Quảng Ngãi luôn. Lý do mình có 2 đứa con mà. Tại vì lúc trước là vợ phải bắt về nhà vợ ở, thì tại vì mình là con trưởng trong gia đình, không thể về ở rể được. Thì với một lý do nó đơn giản, nó như vậy là nhỏ nhặt thôi, chứ còn ngoài ra là không có việc gì hết. Cũng cố gắng níu kéo để về với gia đình em, thì do là không được. Cô đó không chịu, cô đó một là chia tay, còn 2 là về nhà cô ở. Cô đó cũng tự đưa đơn ly hôn với em, cũng đưa, tại vì em không muốn chia tay, tại mình có con rồi mà, cho nên là mình cũng không muốn chia tay vậy. Mình bỏ qua đi, mình muốn nói về để hiểu nhau hơn thôi. Bạn trai có hoàn cảnh như vậy thì em có ngại gì không? Thực ra cũng chia sẻ chút xíu là ở cái mối tình thứ 2 thì em cũng yêu một người có đổ vỡ rồi, thì em cũng không ngại, nhưng mà em chỉ quan trọng cái việc là nếu lý do chia tay về việc khách quan, khi mà đã đổ vỡ một lần rồi á thì mình làm sao suy nghĩ cho thật chín chắn và nhìn cho thật rộng để mà không phải đổ vỡ lần thứ 2 nữa. Bây giờ chúng ta gặp nhau đây để có thể nói tất cả mọi thứ cho hiểu nhau hơn. Và điều thứ hai là chúng ta phải nói về cái cá tính của mình, ưu điểm và khuyết điểm. Mời bạn gái. Em nói khuyết điểm trước là khá là thẳng tính và nóng tính. Còn nữa là em không biết định ai bao giờ. Và em là người mà giống như là thấy cái việc gì cần phải nói mà tốt đó, giúp ích tốt cho bản thân mình hoặc cho những người xung quanh là em sẵn sàng nói. Em không thích nấu ăn cho lắm. Ưu điểm thì cái đam mê của em là về nghệ thuật, về hoa tươi, hoa lụa, các thiết kế sinh vật cảnh, tiểu cảnh, và cái đó là cái đam mê rất là lớn của em rồi. Cho nên là bình thường những công việc đó khi mà em làm để tâm trong công việc đó thì cái đó là số 1. Khi đã bắt tay vô cái công việc đó rồi là không có bận tâm xung quanh. Dạ. Với lại nữa là em là người khá là nhiệt tình, trung thủy và trung trực, rất ghét gian dối và giả tạo. Bạn trai, ưu điểm khuyết điểm của bạn thì như thế nào? Ưu điểm thích là cũng chịu là người chịu khó, ham học hỏi, ham làm. Nói chung là không ngại về cái chuyện về thời gian, quan trọng mình làm xong được việc là xong. Nhưng mà cái nhược điểm là hơi nóng tính, nhiều khi đi nhậu về ngủ cũng hay ngáy, cho nên nói trước cho bạn nữ thông cảm. Rồi cái gì nói trước về dễ hiểu hơn ha. Dạ. Đáng hiểu sao đi là được. Bây giờ anh muốn tìm một nửa yêu thương của mình đối tượng như thế nào? Thứ nhất là một người phụ nữ trong nhà, có thể là chỉ như là phụ chồng, chỉ như là ví dụ nấu cơm hay giữ con hay con cái cũng được, thường biết chia sẻ, chỉ như là lúc buồn lẫn nhau, chỉ như lúc mình bực mình có vợ nó xoa thì cũng ok, mình không rất gắt nhất phụ nữ nhiều chuyện. Em muốn tìm một người bạn trai như thế nào, người chồng tương lai như thế nào? Em thích quen những người bạn trai mà có tư duy mở một chút xíu, không gia trưởng, tư duy mở và có thái độ tích cực trong cuộc sống. Về ngoại hình em có mong muốn mẫu người bạn trai như thế nào không? Em cũng chưa bao giờ đặt ra một cái tiêu chuẩn nào về ngoại hình hết, nhưng mà em cũng không thích hỏi. Không thích hỏi. Anh Linh là anh không có thích ai mà nói mấy câu đó hết trơn. Không, nhưng mà anh Linh đẹp mà. Với lại người đàn ông mà tóc dài mà cái vuốt keo bóng bóng, em nhìn mấy cái đó em không có ưa. Để chị coi bên này có vuốt keo gì không. Không hói, không có vuốt tóc bóng bóng. Như được thì khi nào bạn có thể tiến tới hôn nhân được? Thì coi ngày lành tháng tốt rồi tiến thôi. Chắc là mọi thứ đã chuẩn bị hết rồi đúng không? Đúng rồi, cũng lâu quá rồi. Lâu quá rồi. 5 năm rồi. Đúng. Tại vì đáng lẽ trước là 15 tháng 6 là mình được ngồi đây rồi, nhưng mà vì lý do bạn nữ bị một tai nạn gì nhỏ nhỏ đó mình chưa gặp. Nhưng mà mình cũng lúc đầu mình nghe mình tin cũng sửng sốt, thì hôm nay là ngày mai là quy hình, nghe tin là rất buồn, nhưng mà mình tự tin là mình hy vọng là mình sẽ có duyên được ngồi đây một lần nữa để gặp một cái người mà bị tai nạn hôm đó. Hỏi xem. Bạn có phải là cái người hôm trước không? Bạn bị gì vậy? Em bị té. Bị té. Rồi. Cảm ơn chính bạn. xác rồi. Chính xác là cô ấy nha. Đấy là cái duyên rồi đó. Nhưng mà bạn nữ có chia sẻ một xíu là không thích làm việc nhà lắm, thì bạn có e ngại gì không? Đó em có thể lấy được. Có thể là chia nhau ra làm, như vợ bận thì mình làm, mình vẫn đồng điều. Xã hội bây giờ vẫn công bằng, nam nữ không cần gì nữa. Có cái điều gì mà bạn đặc biệt không thích ở một người bạn gái, một người vợ tương lai của mình không? Nói nhiều mà hay khinh người là em ghét nhất. Khinh người? Dạ. Thì bây giờ chỉ như cho dù mình như thế nào gặp ai mình cũng chào. Hai vợ chồng ai sẽ là người quản lý tài chính? Cái đó chuyện vợ chồng thì có thể của em giao cho cũng được, không sao. Có chuyện vợ chồng mà của chồng con vợ gì đó. Anh ấy rất là được, nhưng mà về ngoại hình thì rất là chuẩn. Còn không biết tính cách thì tùy em tìm hiểu. Rồi, chào em gái. Nãy giờ em nghe anh nói như vậy, em cảm nhận người đàn ông nó như thế nào?
Thực ra thì em cảm thấy anh này hơi khó tính. Cuộc sống bây giờ văn minh hiện đại rồi, em thấy anh để cho chị nuôi 2 đứa con thì em thấy cũng hơi lạ. Cái đó em chưa có hiểu lắm, chắc để sau này tìm hiểu sau. Tại vì thường con mà còn nhỏ thì thường thì sẽ theo mẹ, vì mẹ sẽ chăm sóc tốt hơn. Lại anh cũng quan tâm đó, nhưng mà anh không có nói thôi. Chút xíu hai người sẽ nói chuyện với nhau rõ hơn ha. Thấy cũng ổn chút xíu đó. Hôm nay mình có đi với người thân nào không em? Dạ em có đi chị gái với lại mấy em của em. Chị ruột á? Dạ. Dạ chào chị ạ. Dạ, em chào chị Cát Tường và anh Quyền Linh. Chào chị. Chào tất cả quý vị khán giả. Nhàn thì là một người rất là nhiệt tình, nhiệt huyết, đã yêu cái gì là yêu hết mình, mà tính thì là luôn trân trọng tình cảm. Khuyết điểm là Nhàn cũng hơi nóng tính và thẳng tính. Theo chị thấy thì anh này cũng được, cũng cao to như anh Nam ạ. Anh Nam là anh nào ạ? Dạ anh rể ạ. Dạ. Cũng nhưng mà cũng sáng sủa. Rồi, dạ. cảm ơn chị. Xin rất là cảm ơn chị. Bạn có đi với ai? Em đi với anh hai của em. Anh ruột á hả? Dạ, anh hai người thân mình sống với em mấy chục năm rồi. Dạ, xin chào anh Quyền Linh với chị Cát Tường, với chào quý khán giả có mặt ở đây. Thì em của em á thì là một em rất là nhiệt tình, sống rất là tình cảm. Về bạn gái phía bên này á thì theo anh á như là rất là chững chạc lắm rồi. Mà hai người cảm thấy được với nhau thì có thể tìm hiểu sâu hơn. Cảm ơn anh. Thôi bây giờ mình kéo màn lên nha, cho hai bên gặp mặt. Chào em. Anh có món quà này cũng đã dành lâu rồi, chưa tặng cho ai. Bây giờ em là người đầu tiên nên nhận món quà này. Cứ mở ra đi. Mấy năm rồi anh? Cỡ cũng được 2 năm rồi anh. Bây giờ mình cố gắng đợi thì có duyên thì mình tặng. Dạ em cảm ơn anh. Để chương trình thì nói chung là cũng có duyên gặp nhau. Dạ. Mà anh sẽ tặng cho em một bài hát. Wow. Đứng đó hát nhìn nhau luôn cũng được. Dù cho mưa, tôi xin đưa em đến cuối cuộc đời. Dù cho mây hay cho bão tố có kéo qua đây. Dù có gió lạnh đầy, có tuyết buồn gầy, có lá buồn gầy. Dù sao đi nữa tôi cũng yêu em. Rồi, bây giờ mình về vị trí ngồi đi ha. Đây là cái sản phẩm hoa đá do bên công ty em làm, trực tiếp tay em làm, em gửi tặng anh. Anh cảm ơn em rất nhiều. Cái quan điểm của anh đã nói hết rồi, nói sự thật hết rồi. Thì theo em thì em sẽ nhìn nhận quan điểm của anh như thế nào? Thực ra trong cái buổi đầu này thì mình cũng chưa thể biết nhau hết được. Em phải có thời gian dài mình tìm hiểu nhiều hơn thì mới biết được. Thấy em là một phụ nữ chững chạc và có cái tính mạnh mẽ. Trong cuộc gặp hôm nay thì nó là chúng ta có duyên, thực sự có duyên. Anh mong rằng sau buổi hôm nay và sẽ ngày tiếp theo thì chúng ta mong rằng cái chữ nợ nó sẽ đi đến với chúng ta. Em cũng hy vọng vậy. Công việc của em rất là bận. Cái lý do ngày hôm nay em tới đây là bởi vì nó cũng một phần là do tính chất công việc nữa. Tức là thời gian để mà dành cho yêu đương hẹn hò thì nó rất là ít. Nhưng mà anh đòi hỏi một cái người phụ nữ mà truyền thống về gia đình thì em không có cái điều đó. Nếu như chẳng hạn bây giờ người chồng có thể san sẻ cùng cái công việc gia đình thì em đồng ý. Nhưng mà nếu mà bảo em chỉ ở nhà ăn không hay không thì em không làm được chuyện đó. Chúng ta có thể là cắt bớt một chút thời gian dành cho riêng một gia đình thì nó tốt hơn, thì em có đầy đủ và tất cả. Em đang thắc mắc là tại sao anh có 2 người con mà anh không chăm lo một người, thì anh thì hiểu rằng là cái tính của em là cũng quan tâm đến gia đình rồi. Trong một gia đình mà không có một bữa cơm chung với nhau thì nó không còn là một gia đình nữa. Thì cái chuyện đó thì nó phụ thuộc vào cái sự sắp xếp thôi. Anh sẽ trả lời luôn cho em tại đây. Tại sao là em nói là tại sao không chọn hai đứa? Tại vì cái tình thương á, hai anh em với nhau. Tại vì con anh cũng đau lắm chứ. Nhưng mà anh phải dành. Thôi cái chuyện đó để sau đi anh hả? Để cho em giải thích em hiểu, để em chập đến mắm chuông nha. Bạn trai đang rất là nghiêm túc và muốn chia sẻ. Tại vì em đang có cái thắc mắc mà không hiểu sao ảnh lại không chăm sóc 2 đứa con. Thì ảnh cũng muốn chia sẻ để em hiểu. Em còn thắc mắc gì nữa không? Mình cứ trao đổi với nhau đi. Chắc không. Bạn cảm nhận gì người đối diện? Em cảm nhận là người phụ nữ này đúng là người phụ nữ mà em tìm gặp. Dạ em cảm ơn anh. Trời, hết thời gian luôn. Những cái phút nói chuyện cũng ngắn ngủi, có thể chưa hiểu nhau,
Nhưng mà thẳm sâu trong trái tim của mình đó, các bạn chiêm nghiệm lại xem chúng ta có những điểm gì đã hợp với nhau chưa. Và nếu có cơ hội thì hãy trao cho nhau để tìm hiểu kỹ. Biết đâu có duyên rồi sẽ có nợ. Suy nghĩ thật kỹ nhé, rồi quyết định. 1 2 3. Tốt. Đây là những vé xem phim của hệ thống cùng rạp Cinebox 212 lý chiến thắng. Hai bạn có thể đi xem phim với một không gian thật lãng mạn nào. Hai bạn nắm tay nhau đi đã. Thay mặt chương trình gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Gửi tặng hai bạn một phần quà của nhà tài trợ Kumagon hết đau dạ dày tận hưởng cuộc sống. Gửi tặng cho hai bạn một suất chụp ảnh cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng tại Đà Nẵng hoặc thành phố Hồ Chí Minh, áp dụng trên các hệ thống của áo cưới Island nếu như hai bạn tiến tới hôn nhân. Hy vọng rằng các cặp đôi ngày hôm nay cũng sẽ sớm báo tin mừng cho chúng tôi. Đó là cái niềm hạnh phúc của những người thực hiện chương trình của anh Quyền Linh và Cát Tường. Và bây giờ thì thời lượng của chương trình đã hết. Cát Tường và Quyền Linh xin kính chào tạm biệt. Cảm ơn nhãn hàng Kumagon hết đau dạ dày tận hưởng cuộc sống đã tài trợ cho chương trình. Quý vị xem qua chương trình với Cộng Lớp TV. Còn bây giờ Cát Tường, Quyền Linh chào tạm biệt, hẹn gặp lại. Nhiều khi bạn bè nói là hơi bị khùng đó. Anh bên kia có sợ gì chưa? Dạ không sợ chứ. Hồi đó em mơ ước được làm tiếp viên hàng không nhưng mà lùn quá, đi đăng ký rồi ta đuổi ra. Nói chung là em cá tính, em thẳng thắn và hơi nóng tính. Em quen ai á là người đó có chồng à. Em mà quen anh nào được thời gian lấy vợ chứ. Bạn đồng ý thì có thể là em sẽ lập công ty cho cô làm. Các quý vị vào khung giờ rất quen thuộc 15 giờ 20 chủ nhật tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.